Bài thơ Bé làm họa sĩ. Bé muốn làm họa sĩ để vẽ ông mặt trời với những tia nắng ấm sáng rực khắp muôn nơi. Bé thích làm họa sĩ để vẽ cô và mẹ. Mẹ có đôi mắt tròn, còn cô cười rất tươi. Bé ước làm họa sĩ để vẽ bạn, vẽ trường, vẽ những gì yêu thích, đậm hình trên tranh bé.